giờ là trước khi sửa chữa nhá. Đấy, hai thanh niên là mài đây này nó thấp quá nhá. Bây giờ chú sẽ nâng cái này lên trong vòng 2 phút, được chưa? Ok chưa? 2 phút phải nâng cái này được cao lên. Đấy, giữ nguyên cái ngựa này. Ok. Mình cho thêm cái sợi dây đàn vào đúng không? Sợi dây mì to đùng vào dưới, ok lên. Đấy, lần sau có nhìn cái video này mà tự làm. Đấy, được chưa? Được rồi, được chưa? Chỉnh xong chưa? Bắt đầu quay nhá. Đấy, ok rồi. Ngồi hát bài gì? Được. Anh lên đi. Hát cho bạn ấy đi, anh hả?